hope to give you a little bit of a modern approach to be financially independent. Tôi tên là Kevin Richardson và ngày hôm nay tôi hy vọng sẽ đem đến được một cái cơ hội, một cái cách tiếp cận hiện đại cho tới đến cái việc mà tự do tài chính. Now, this is going to be our little overview for today. In part one, I will tell you a bit more about the company, the team, followed up by the Forex market and its evolution. Thế thì đây là cái nội dung của cái buổi giới thiệu, buổi thuyết trình ngày hôm nay. Và phần 1 thì sẽ có 2 cái điểm chính, đó là về công ty và về đội ngũ và về cái thị trường Forex. In part 2 of our little presentation, I'm going to go deeper into our development phases for the company share development, and then we have our last section, which will be the Q&A for everybody. Phần 2 của buổi thuyết trình thì chúng ta sẽ nói về các cái chiến lược phát triển của công ty, rồi các cái chiến lược phát hành cổ phiếu, và cuối cùng là cái phần hỏi đáp dành cho các cái nhà đầu tư. Alright, without further ado, let's get straight into it, into the company and the team itself. Và chúng ta sẽ đến với cái nội dung đầu tiên là giới thiệu về công ty. So, who are we? Some of you might ask themselves. Well, we are HETERY, a team that came together in 2020, even a little bit 2019 at the end, that has lots of experience of in financial trading, investment, management project, and project management, not just in the Forex market, but in other businesses too. Thế thì nếu như chúng ta thắc mắc thì đội ngũ HETERY đến từ đâu? Thì cái đội ngũ chính là được là hội tụ với nhau từ những năm 2020, thực ra bắt đầu từ năm 2019, và trong cái nhóm core, cái thành viên core của HETERY thì gồm những cái chuyên gia hàng đầu về các cái lĩnh vực như là đầu tư, tài chính, quản lý dự án, và xử lý các cái giao dịch trên thị trường Forex, và ngoài thị trường ngoại hối thì còn các cái thị trường chứng khoán và các cái thị trường tài chính khác. Afterwards, after we came all together in 2020, we had, of course, the idea to build HETERY as more or less a trading platform and way to help the community to generate more income. Thus, we built our AI technology then further in 2021. Thế thì sau khi mà năm 2020 đội ngũ họp lại với nhau thì quyết định mới sử dụng cái kiến thức kinh doanh và tài chính của đội ngũ với hơn 30 năm kinh nghiệm, kết hợp với cái công nghệ trí tuệ nhân tạo để sử dụng cho cái việc xử lý các cái giao dịch và áp dụng một cái mô hình gọi là hedging model. Correct. So in 2021 as well as in 2022, the beginning, our hedging model plus the AI technology that we developed now gives us the opportunity to enter the market and provide financial stability for the community in a way. Now, as we are in 2022 at the end, we now started our international campaign to actually pitch our HETERY project to global community as an investment project. Trong cái khoảng thời gian mà năm 2021 và những cái tháng đầu của năm 2022 thì nhóm HETERY, cái nhóm thành viên chính, nói chung là hội đồng quản trị, thì đã test cái model này và đã thành công trong cái việc sử dụng cái công nghệ AI và cái thủ thuật hedging để kiếm lợi. Nên là năm 2022 thì là năm nay thì công ty được lập và đưa ra cái dự án và trở thành một cái dự án toàn cầu và đưa cái dự án HETERY đến các quốc gia khác nhau trên thế giới. And for those that might wonder, our motto is, or also our name for HETERY means hedging, trading, strategy for you.
Thế thì nếu như mà mọi người thắc mắc là cái tên HETERY nghĩa là cái gì, thì nó viết tắt cho cái cụm từ là hedging trading for you. Dịch ra tiếng Việt là cái gì thì không rõ lắm. Mình có thể hiểu rằng là giao dịch hedging cho bạn đi. Đó. So then quickly come to our vision and mission that we have come up over time. This will change over the next few years as our missions change every time as well. But basically, sorry, Mr. Scott. Just quickly, our vision, which is providing financial freedom with modern technology and experience and passion to the community. Thế thì tiếp theo là cái tầm nhìn và cái sứ mệnh của công ty. Thế thì nếu như mà chúng tôi có thể chỉ trading với HETERY rồi, với hedging rồi, thì chúng ta lập ra công ty để làm gì? Thì cái tầm nhìn của chúng tôi là cung cấp một cái giải pháp công nghệ tối ưu để có thể đem lại cái sự tự do tài chính cho các nhà đầu tư. And our missions, of course, are pretty straightforward currently, and I will go into deeper or more detail later on when we talk about the development of the company. But for now, it's share profits, build a sustainable community, develop our multinational public corporation, and be listed on various stock exchanges. Okay. Thế thì cái nhiệm vụ mà công ty được đặt ra thì trong cái phần phát triển chi tiết thì tôi sẽ chia sẻ thêm, nhưng mà hiện tại thì chúng ta sẽ có thể tóm lại trong 3 ý. Thứ nhất là chia sẻ cái lợi nhuận và xây dựng một cái giải pháp phát triển cộng đồng bền vững. Thứ hai là phát triển một cái công ty đa quốc gia và được niêm yết trên các cái sàn chứng khoán lớn chính như New York Stock Exchange, hoặc là chúng ta có thể thấy trên màn hình. All right. Now let's come to our CEO and the team more or less behind HETERY. Here we have Mr. Andrew Jackson, our CEO of the company. Thế thì dẫn đầu công ty là chúng ta sẽ giới thiệu một chút về cái yếu tố con người của cái dự án này. Thì CEO của chúng tôi là Mr. Andrew Jackson. Now, Andrew is a good friend of mine. We know each other for quite some years already, meeting actually over another colleague and partner for the company, working on different projects already in 2017, 2016 actually. We both hold bachelor degrees and master's degrees, and as well a CFA level 3. We've been working now on this project very well together and quite for some time. Andrew Jackson là một người bạn rất là thân của tôi. Thì chúng tôi thực ra là quen qua một người bạn nữa và cũng là một thành viên sáng lập của dự án HETERY. Thì chúng tôi đều là có bằng MBA và đều là CFA level 3. Now, we've been working on HETERY as well for quite now those 3 years, actually probably more. We gain a lot of help from Andrew as he has very broad experience in financial assets and consulting and building this project for long. Then we have me. Làm việc với Andrew thì rất là tuyệt vời, thì anh ấy có rất là nhiều kinh nghiệm làm việc trong cái lĩnh vực thứ nhất là tư vấn và thứ hai là quản lý đầu tư, nên là chúng tôi có thể cộng tác rất là nhiều dự án, thậm chí là chúng tôi bắt đầu dự án đầu tiên từ những năm 2016 2017. And now we have myself. I'm sorry, Mr. Sky. I keep forgetting. Sorry. Và tiếp theo là Kevin Richardson. Thank you. So yeah, my name is Kevin Richardson. As I told you guys before, there's a little bit of an old picture from me. As you can see, I don't have much hair currently anymore. Thế thì đây là thông tin của tôi. Tôi là Kevin Richardson. Các bạn có thể thấy đây là một cái bức hình khi mà tôi còn trẻ hơn. Còn bây giờ thì tôi không có nhiều tóc như vậy nữa. Tóc tôi rụng hết rồi.
Now, a bit about myself. I have a Bachelor in International Finance from the Martin Luther University, and then I followed up in 2009 with my MBA with kind of a focus in international finance, local financial markets at the Harvard University. Thì ngài Kevin thì tốt nghiệp đại học là ngành tài chính quốc tế, và tiếp theo là tốt nghiệp MBA tại Harvard Kennedy University, Đại học Harvard Kennedy năm 2009. Yes. In between those years, I kept on working on different projects with startup companies, with global financial leaders like JP Morgan, Goldman Sachs, Morgan Stanley, and that's how I met also my dear friend, Mr. Andrew Jackson. Trong thời gian đó thì tôi công tác với rất là nhiều các tổ chức và các cái quỹ, làm việc với rất là nhiều dự án startup, phối hợp với các cái quỹ như là JP Morgan and Chase, Goldman Sachs và Morgan Stanley. Additionally to our team, we actually have also our CTO, Mr. Donovan Smith, and as well as CFO, Mr. Henry Moore, who I actually studied Harvard with to finish our MBA. Thì trong team của chúng tôi còn có hai người nữa là CTO, ông Donovan Smith, right? Yes, Donovan Smith for our CTO, and CFO was Henry Moore. Và giám đốc tài chính là CFO là Henry Moore, CTO là giám đốc công nghệ. Yes. All right, great. So yeah, my current goal is to grow HETERY into a global company that is known to the world and extends and growth potential throughout the next decade. Thế thì mục tiêu của chúng tôi, mục tiêu của đội ngũ chúng tôi, bản thân tôi nói riêng và cả đội ngũ nói chung, đó là đưa cái dự án HETERY và cũng như HETERY trở thành một cái công ty, một dự án hoạt động và đem lại lợi nhuận tối ưu nhất cho nhà đầu tư. So after you get to know the team a little bit better, with me and Mr. Jackson and the other team members of the board, let's go to our business registrations, which is certified in New Zealand. And we are very proud of having these already set up. Thì sau khi chúng ta tìm hiểu các cái thành viên ở trong nhóm và trong hội đồng quản trị, thì đây là cái giấy đăng ký kinh doanh của chúng tôi. Thì chúng tôi rất là hãnh diện và rất là vinh dự có thể trở thành một công ty được đăng ký tại New Zealand. Vì đất nước này cái luật và các cái thể chế về luật pháp và kinh doanh là rất là chặt chẽ. Right. Now, I would like to talk to you guys about the Forex market and actually how it started. It's not going to be long, just a little bit of an overview for those of you that don't know that much yet. Thì để mở đầu thì tôi xin phép sẽ giới thiệu một chút, đôi chút về cái thị trường ngoại hối. Nếu như mà có ai ở đây chưa biết, nếu mà chúng ta đã biết rồi thì chúng ta có thể nghe lại một lần nữa để nhớ thêm. Great. So, for those of you who don't know, but the Forex market started in 1970, 71, roughly, when we had a change from the gold standard to nowadays market dollarization. Thế thì có thể là mọi người chưa biết, nhưng mà là thị trường ngoại hối thì được bắt đầu vào những năm 1970, những thập niên 70, thì đặc biệt là năm 71 thì nó có cái sự chuyển đổi từ cái kinh doanh mà lấy dùng vàng làm tiêu chuẩn để đối ứng, thì sau năm 70 là sẽ có những cái sản phẩm khác có thể dùng để đối ứng với tiền. And it's by far Forex market. I need to emphasize something. It is by far the largest decentralized market for fiat, so currency trading around the world.
and it's one of the most stable, as most fiat, which is a currency backed by a country and thus their banks, it's just always growing and secure. Tôi phải muốn nhấn mạnh hơn là thị trường Forex là một thị trường kinh doanh tiền tệ phi tập trung lớn nhất tồn tại trong nền kinh tế của trái đất. Now we're talking about, as you can see, daily transactions just in 2010, so 12 years ago, 3.98 trillion transactions, which grew by almost double in 2020 to 6.6 trillion. And we currently hold one of the largest market caps of any decentralized market or trading platform of 2.5 quadrillion US dollars. Thế thì để chúng ta hình dung một chút xíu thì cái lượng giao dịch hàng ngày của thị trường ngoại hối vào năm 2010 đó là được ước tính là hơn 3,9 ngàn tỷ đô một ngày, và hiện tại là năm 2022 thì con số đó đã gần như là gấp đôi, nó có đạt được 6.600 tỷ 6.600 tỷ USD, và hiện tại là cái market cap là cái vốn hóa thị trường là tổng vốn hóa thị trường là đang là 2,5 triệu tỷ đô. Thì nếu mà chúng ta hình dung là thị trường Forex là hiện tại vốn hóa nó rơi vào khoảng tầm 100 tỷ đô, thì ở đây là triệu tỷ đô. So after this, of course, there was an evolution of trading, which I'm only going to briefly going in, where we have the first development of semi-decentralized trading, so fully decentralized trading, exchange platforms, and so on. Tiếp theo là cái nội dung là chúng ta tìm hiểu sơ về cái lịch sử phát triển của cái việc giao dịch Forex. Thì tôi sẽ nói nhanh cái vấn đề này thôi. Thì ban đầu là nó sẽ là bán phi tập trung, sau đó là hoàn toàn phi tập trung. So after that development, where companies could first invest, we then have the investment start of small groups, direct investors, and shareholders, which we have here as a trust, self-trade, and then the API trading platforms, which is already going into nowadays direction. Thế thì sau khi mà có cái thị trường hoàn trung thì chúng ta sẽ có giao dịch tự do hoặc là giao dịch ủy thác, hoặc là chúng ta có thể dùng đặt lệnh cho bot để triển khai cái việc giao dịch Forex này. And with the newest tool, the last one, that's when we are now, where we have AI technology, we have other technological bots that we use and utilize to trade automatically on various different platforms. Và hiện tại thì chúng ta đang ở cái mức phát triển cuối cùng, đó là chúng ta đang sử dụng các con bot AI để nó có thể nhận diện các cái gọi là các cái xu thế để có thể thực hiện các cái lệnh giao dịch tốt nhất. Now, for some of you might think, okay, why then go to Vietnam as one of our main targets at the moment? Here's a little map of 2017 of traders on the Forex market on other platforms. As you can see, we already have around 4.6 million traders in Vietnam. And new statistics shows that especially in Vietnam, we have a high adaptation for such market and constantly growing as well. Thì nếu mà chúng ta thắc mắc là tại sao lại chọn Việt Nam là thị trường tiên phong, thì có hai lý do. Thứ nhất là chúng ta thấy trên cái bản đồ đây là cái lượng tập trung của các cái giao dịch Forex được ghi nhận vào năm 2017, thì ở châu Á là đã có 6,4 triệu trader, và đặc biệt là thị trường Việt Nam là một trong cái thị trường rất là tiên tiến. Chúng ta luôn luôn cập nhật, đặc biệt với những các cái giao dịch và các cái công nghệ mới, nên là Việt Nam hiện tại là đứng thứ 6 thế giới về cái trữ lượng crypto, mặc dù là crypto chỉ mới có mới ra đời được hơn 10 năm nay.
Fantastic. Thank you so much. Now, a little bit of what we actually do with HETERY and what hedging actually is for those of you that are not so proficient with that yet. So, as you all know, there's always a risk involved in trading anything online and in general, as markets can be volatile and economic conditions can be fairly bad. Thế thì hedging là như thế nào và HETERY sẽ sử dụng hedging như thế nào? Chúng ta sẽ tìm hiểu một chút. Thế thì thứ nhất là trong cái việc giao dịch đó, thì nó luôn luôn nó xảy ra rủi ro. Không ai mà có thể tránh khỏi cái rủi ro này hết. Now, when we talk about a hedge, we reduce the risk of these market conditions because we are trading opposite pairs of not just one but multiple different currency pairs on a forex market platform. Thế thì để tránh cái việc mà trong cái giao dịch các cái gặp tiền tệ mà rủi ro do những cái thông tin xấu là những cái thông tin scandal mà nó ảnh hưởng tới cái tỷ giá của các cái đồng tiền, thì cái việc cái công thức hedge nó mới được thực hiện. Đó là chúng ta đảm bảo được cả bên mua và bên bán, thì chúng ta sẽ không xảy ra những cái vấn đề rủi ro trong cái việc mà chúng ta trữ một cái cặp đồng nào đó. That's why in lots of places it is normally called a perfect hedge, when we offset the risk, the volatility of the market with our hedging strategy. Thế thì ở đôi nó mới được gọi là cái kỹ thuật là một cái hedging hoàn hảo, có nghĩa là sẽ không bị rủi ro cho dù chúng ta đặt lệnh là lệnh mua hay lệnh bán, thì chúng ta đều có một cái lệnh đối ứng để đảm bảo là chúng ta không bị lỗ. Now, with our next move, we have our own strategy that we take in place, and we call this one high hedging. Thế thì cái bước tiếp theo là chúng tôi có một cái chiến lược đó gọi là hedging tối ưu. Now, over the last few years, we have spent our time developing our AI platform and identifying forex platforms or trading platforms that we can use our AI technology with and apply our high hedging strategy. Trong năm 2021, năm vừa qua, thì chúng tôi đã nghiên cứu rất là nhiều các cái sàn giao dịch trên thế giới, và chúng tôi đã chọn ra được những cái sàn giao dịch uy tín, ổn định và độ bảo mật cao để thực hiện các cái giao dịch forex của mình. Now, in this kind of system, our AI tools will perform competitions to justify our entry and exit in certain trades, and also micromanage and overview our trading activity to avoid any losses or red flagging of any accounts. Thế thì cái việc mà cái công dụng của cái trí tuệ nhân tạo hedging tối ưu này là cái công nghệ này nó cho phép mình xử lý tất cả các giao dịch trong cái giai đoạn mà competition vòng 1 và vòng 2, cái vòng gọi là vòng định giá của các cái sàn giao dịch này, thì nó sẽ cho phép chúng ta xử lý từng cái giao dịch, từng cái thời điểm lệnh để nó đảm bảo là không có bị thứ nhất là không đảm bảo chỉ tiêu và không có bị các cái vấn đề rủi ro. Perfect. Thank you so much. Now, this is our strategy. These are our trading platforms or some of our partners that we are using and cooperating with for this. And here we'll show you two of these. Thế thì trên màn hình của chúng ta là những cái sàn giao dịch mà sau khi và test thì chúng tôi đã chọn được. Đây thì là chúng ta có thể thấy là có FTMO và Earn to Trade, Funded Next vân vân. Thì trong cái buổi giới thiệu ngày này chúng ta sẽ giới thiệu hai cái sàn giao dịch uy tín. Now, let's take a look first at FTMO. Thế thì chúng ta hãy xem Go. FTMO.
So FTMO is also a trading platform. However, there we have what is called an FTMO challenge, which you have to pass in order to actually become an active trader on their platform. Thế thì chúng ta có thể thấy trên cái website chính của họ luôn, đây là các cái vòng mà của cái gọi là cái FTMO challenge, là nó sẽ yêu cầu chúng ta phải qua được vòng 1, qua được vòng 2 và đến vòng 3 thì chúng ta mới là FTMO trader. Thì ở cái khi mà đến được vòng 3 thì chúng ta mới có thể earn real money, là có thể kiếm tiền được anh chị. Còn ở đây thì chúng ta đánh nhưng mà chúng ta không có rút được cái winning của mình ra. Đây chỉ là cái vòng test mình thôi. So for most people, this is already becoming a challenge, as they cannot really enter the market or the potential trading to make any real money. It takes time, it takes money, and it gives most people a headache. Ok, thế thì đối với rất là nhiều các cái nhà giao dịch viên tự do thì các cái vòng kiểm tra này á, là rất là gay gắt đó. Thí dụ như là cái challenge vòng 1 đây là mình phải trade trong vòng 10 ngày, không được lỗ quá bao nhiêu, không được lời quá bao nhiêu, rất là nhiều các cái tiêu chí mới có thể vượt qua được cái vòng thi. Thì nếu như mà mình là một cái nhà giao dịch tự do thì cái vấn đề này nó khá là khó khăn. Now, this is the kind of thing that's already happening, right? And the challenge, as Sky probably already translated, we have to pass a certain amount of days and periods, trading actively without a loss or minimum loss, maximum loss, make profits, and then get into the actual real trading platform. Thế thì nếu mà chúng ta thấy rằng là để mà vượt qua cái vòng thi này, chúng ta cần tối thiểu cái vòng 1 là chúng ta phải, cái tài khoản đó chúng ta phải giao dịch 30 ngày. Và trong 30 ngày tồn tại đó thì là phải có 10 ngày giao dịch. Rồi tiếp theo là phải qua được cái mốc là 60 ngày. Thế thì đương nhiên là các cái vòng thi này không những là nó yêu cầu về độ khó, mà nó còn phải yêu cầu về cái tính duy trì bền bỉ của chúng ta nữa. Now, another example for this one would also be my FOREX funds, which is pretty much a similar platform. Một cái platform khác mà chúng tôi cũng thường xuyên sử dụng để tham gia để xử lý hedging, đó là cái My Forex Fund. Now here we have what we call an evaluation period, which is similar to what I mentioned just before with FTMO, where you have to pass a certain challenge to get into the real trading. Thế thì ở đây đối với cái sàn MFF này, My Forex Fund này, thì họ cũng có những cái yêu cầu về đánh giá năng lực y như cái sàn trước. Ví dụ như chúng ta đây là những cái yêu cầu của họ, step 1 rồi phase 1, đây là giai đoạn 1 đó, rồi đây là giai đoạn 2 đó, thì phải thỏa mãn những cái yêu cầu này. Thì đây là những cái gọi là challenge dành cho các cái nhà giao dịch. So there's lots of trading involved, lots of work for most people that might not have the time as full-on traders to actually get down to business and work their way through these trading programs. Thế thì các bạn có thể thấy là có rất là nhiều cái hoạt động giao dịch, rồi có nhiều cái việc mà tính toán là phải làm, nên là có thể là cái này nó khá là khó khăn đối với một cái giao dịch viên tự do có thể tự làm. Now, in this sense, that's where we come into play with our AI hedging and high hedging models and strategy. As you can see, with your money invested with us, we apply our trading bot and then use different exchanges to tackle these challenges and invest smartly. Okay. Thế thì đó là lý do mà HETERY được ra đời. Đó là các cái nhà đầu tư thì sẽ đầu tư vào HETERY, và HETERY sẽ phát triển và quản lý cái hệ thống bot giao dịch để đảm bảo vượt các cái vòng thi. Và sau khi giao dịch
ở các cái sàn này xong, và tới khi mà có thể trở thành cái tài khoản live rồi thì sẽ tạo ra lợi nhuận và trả lại cho các nhà đầu tư từ cái hoạt động giao dịch. Very good. Now, with this in place, we overcome these challenges and the challenge gap that most people have, and the risk aversity of any investor and losing money. Thế thì chỉ có bot nó mới có thể là thực hiện cái lượng giao dịch và cái thời điểm giao dịch chính xác như vậy thôi, chứ còn người làm thì không thể nào canh giờ làm chính xác được như vậy. Nên là cái vấn đề là có cái con AI thì nó sẽ giải quyết được cái vấn đề giao dịch, và chúng ta áp dụng cái high hedging model nữa thì chúng ta sẽ đảm bảo được rủi ro của cái việc giao dịch. And now we come already to our next phases, our development phases of the company and entering the international market. Cái tiếp theo là chúng ta đến với cái chiến lược phát triển của công ty cũng như là của dự án để bước ra làm một cái doanh nghiệp toàn cầu. Now, as you guys can see, currently we are in phase 1 of our global campaign and development phase, where we try to establish or create new active users for our platform in the Vietnamese market, roughly 300 to 500 new users. Thế thì chúng ta có thể thấy trên màn hình là hiện tại là chúng ta đang ở giai đoạn 1, là từ quý 4 năm 2022 cho tới quý 2 năm 2023, thì chúng ta có các chỉ tiêu về phát triển con người. Thế thì đội ngũ thì chúng tôi hy vọng là sẽ phát triển từ 300 cho tới 500 các cái thành viên mới. We've currently set our revenue goal for the Southeast Asian market at 2 to 5 million US dollars, which then leads us to starting our representative office in Vietnam, especially in Hanoi, Saigon, and other large cities. Thế thì cái chỉ tiêu về doanh số chúng tôi là từ 2 tới 5 triệu đô. Nếu mà đạt chỉ tiêu này thì chúng ta sẽ nhắm đến cái việc là tổ chức cái văn phòng đại diện tại Việt Nam và những thành phố tiêu biểu như là Hà Nội, Sài Gòn, là những thành phố lớn. Now, thus further in quarter 2 of 2023, we would like to enter more Asian market, Chinese market, Indian market, and other countries around the Southeast Asian market as well. Và vào cuối giai đoạn 1, sau khi cái thị trường Việt Nam đã tương đối ổn định, thì chúng tôi dự kiến là sẽ phát triển những cái thị trường mới ở khu vực Đông Nam Á, Trung Quốc và Ấn Độ. Now, as everything is progressing positively, we would then go over into our next strategy part and the next phase 2, which is creating counter assets of 2 to 3 million US dollars to create more stability in the company and for the company as well as for our community. Thế thì nếu mọi chuyện phát triển đúng như dự kiến thì vào giai đoạn 2 là chúng ta sẽ có một cái tài sản đối ứng, dự kiến là chúng ta sẽ có một cái tài sản đối ứng từ 2 cho tới 3 triệu đô. Now this phase 2 lasts from roughly quarter 3 in 2023 to quarter 3 in 2024. It would also entail new market entries, the Australian European market, as well as opening new offices there and running our company campaign. Thế thì cái giai đoạn 2 là kéo dài 1 năm, từ quý 3 2023 cho tới quý 4 tới quý 3 2024. Thì ngoài cái việc và phát triển cái tài sản đối ứng thì chúng ta còn phát triển cái thị trường mới như thị trường Úc và châu Âu, thành lập các cái văn phòng đại diện tại thị trường mới và lên chiến lược cho cái việc phát hành cổ phiếu. Now, one of the largest or biggest goals for this year is going to be being listed at the Hong Kong Stock Exchange as well as the Nasdaq, which is going to be our primary goals that we really try to target. Thế cái mục tiêu chiến lược nhất trong cái giai đoạn này đó là việc thành công niêm yết
cổ phiếu của HETERY tại sàn giao dịch chứng khoán Hồng Kông và đặc biệt là Nasdaq nếu hồ sơ được duyệt. And now we're entering actually our phase 3 development, which is going to be starting in 2024 as well, lasting for roughly a year plus until 2025. Và chúng ta đến với cái giai đoạn phát triển cuối cùng là giai đoạn 3, sẽ bắt đầu từ quý 4 2024 và giai đoạn này kéo dài 1 năm. Now here we have our HETERY investment fund, which will contain other stocks and other shares from other large corporations of the top 500 in the world, where companies, where we buy shares from other companies and make it possible for our shareholders and investors to actually buy with the HETERY shares other shares. Thì cái mục tiêu chiến lược của năm nay là chúng ta sẽ thành lập một cái quỹ quản lý đầu tư và quỹ quản lý tài sản. Thì với cái thất thặng dư từ cái việc giao dịch mà hedging thì cái dòng tiền đó sẽ được sử dụng để đổ vào đầu tư và chúng ta sẽ thành lập một cái quỹ quản lý. Just to name a few, probably purchasing, of course, Apple, Facebook, or Meta as it's called. We have other partnerships or talks already that would be potentially a good investment. Thì khi mà chúng ta tổ chức cái quỹ quản lý đầu tư thì chúng ta có thể sở hữu các cái cổ phiếu của các công ty gọi là 500 các công ty thành công nhất và chúng ta có thể chuyển đổi cổ phiếu HETERY đến những cái cổ phiếu như là Apple hoặc là Google hoặc là Facebook. Now, with that development, and if everything goes right, as predicted, we have the next entry target or target market, which is the African and Latin American market, the new opening of new offices, campaigning with other partners in these cities and investors or places as well. Và một trong những cái mục tiêu về phát triển con người cũng không kém quan trọng, đó là phát triển các cái thị trường mới như là thị trường châu Phi và châu Mỹ Latin, lên các cái kế hoạch PR và thành lập các cái văn phòng đại diện tại các cái thị trường mới này. Now all of this what we did before in phase 1, 2 and now in 3 is supposed to lead up to us being listed at the New York Stock Exchange as well as the London Stock Exchange. Và tất cả các cái thành quả của cái giai đoạn phát triển chiến lược giai đoạn 1, 2 và 3 là để cho chúng ta có thể thành công được niêm yết trên thị trường chứng khoán New York Stock Exchange và thị trường chứng khoán London. Now, with that, I haven't mentioned anything yet or much about the actual share development of HETERY, which is then, of course, being grown, and I will go into it now. Thế thì chúng tôi chưa nói gì về cái chiến lược niêm yết, thì tôi xin phép chia sẻ cái chiến lược phát triển các cổ phiếu của HETERY. So here we have it, our company share strategy. I have put it into phases that I will now present to you. Trên màn hình là cái chiến lược phát triển cổ phiếu của HETERY. So in phase 1, we have our early investors, we have our pioneers, we have some of you potentially that will invest with us, and those people will get an offering of a preferential price, and we will roughly offer around 10 to 50% of our shares to those pioneer investors. Thế thì giai đoạn 1 là giai đoạn ưu tiên dành cho các cái nhà đầu tư tiên phong. Thì các nhà đầu tư đầu tiên tham gia với dự án HETERY thì có thể mua cổ phiếu ở cái giá rất là rẻ, là giá khởi điểm là 0,1 đô, với cái trữ lượng là từ 10 cho tới 15% cổ phiếu và cái mức tăng giá là 0,33% một ngày. Và tại thời điểm này, trong giai đoạn 1
và thậm chí là giai đoạn 2 thì mục tiêu về vốn hóa đó là từ 1,5 triệu cho tới 2 triệu đô. So while your basic investment grows by around 7% over the month, you are also able to reinvest in us by buying our shares. And we then have a potential offer or the price increase of around 0.33% per day of our share price. That is what we're expecting over the next year. Thì sau khi mà chúng ta đầu tư với HETERY thì cái lãi tỉnh chúng ta nhận được đó là 7% một tháng, và với cái lãi cũng như là cái phần hoa hồng này thì chúng ta có thể tái đầu tư bằng cách mua cổ phiếu của HETERY với cái mức độ tăng giá là 0,33% một ngày. So additionally to that, we will have a capital value of around 1.5 to 2 million US dollars created, and share value will grow exponentially from here on. And then we will enter phase 2, which is also part of phase 1. Thế thì ở giai đoạn này cũng như là cả giai đoạn 2 thì mục tiêu vốn hóa của chúng ta là 15 cho tới 1,5 cho tới 2 triệu đô. Nó tương đương với lại 15% cổ phần thì nó là khoảng 1,5 triệu đô. Now in phase 2, we will limit the amount of shares being able to be purchased via the packages offered to create a certain scarcity for the market, and thus increasing the share price even further. So for pioneer investors, they now have the opportunity to liquidate already at a higher price their reinvested capital, thus making even more money. And now we will offer even a certain amount of shares only to the market and hoping to hit our target. Thế thì ở cái giai đoạn 2 thì chúng ta sẽ giới hạn cái lượng cổ phiếu mà các nhà đầu tư có thể mua được và tái đầu tư được từ gói vào, thì điều này là tạo cái ưu thế cho những cái nhà đầu tư tiên phong, là lúc này là cái nhà đầu tư tiên phong thì có thể sở hữu nhiều cổ phiếu của HETERY hơn, trong khi các cái nhà đầu tư mới vào thì cái lượng cổ phiếu họ có thể chuyển đổi được nó thứ nhất là sẽ ít hơn, và cái thứ hai là vì giá nó đã lên nên là họ sẽ mua được cái giá cao hơn, và nó cũng sẽ tạo ra cái độ khan hiếm cũng như là tăng cái tính thanh khoản cho cổ phiếu HETERY. With these two phases taking almost place at similar times with our development strategies, we would then enter phase 3 and 4. Và nếu như với các cái kế hoạch và được thực hiện thì chúng ta sẽ bước vào giai đoạn 3 và giai đoạn 4. Cái này nó sẽ ứng với giai đoạn 2 và giai đoạn 3 của các chiến lược phát triển công ty. So for phase 3 and 4, we're planning our IPO round 1 and 2. In IPO round 1, we will now start offering again a batch of shares, around 20% to the market and secondary investors. Thế thì tiếp theo là hai cái giai đoạn chiến lược, đó là giai đoạn 3 và giai đoạn 4, thì chúng ta sẽ thực hiện IPO vòng 1. Và ở IPO vòng 1 thì chúng ta sẽ phát hành ra 20% cổ phiếu ra thị trường. Now for those already pioneer investors, they now again have chance to sell their shares at a much higher price or offer their shares to secondary and tertiary investors to gain more value. Thế thì đối với các cái nhà đầu tư tiên phong tại thời điểm này là chúng ta bắt đầu có thể thanh khoản các cái cổ phiếu mà chúng ta đã mua được từ ban đầu, và chúng ta có thể sinh ra lợi nhuận từ cái việc kinh doanh cổ phiếu này. Now with this, as mentioned before, in our development stage, we then also have much higher chances to be listed at the Hong Kong Stock Exchange and the Nasdaq. Thế thì sau khi mà chúng ta listing IPO vòng 1 xong thì đúng với cái chiến lược phát triển của giai đoạn 2 của công ty thì chúng ta sẽ được niêm yết ở sàn chứng khoán Hồng Kông và Nasdaq. So now leading all the way into 2025, as with our development strategy,
we now gonna talk about our round 2 IPO, where we're gonna offer 30% to 35% of our stocks to the market and community. Thì bước đến khoảng thời gian năm 2025 mà chúng ta ở giai đoạn phát triển thứ 4 của cái chiến lược phát triển cổ phiếu, và tại thời điểm này thì chúng ta sẽ thực hiện IPO vòng 2 và chúng ta sẽ phát hành 30 cho tới 35% tổng số cổ phiếu ra thị trường. So with all of this offered, we are talking about roughly 60 to 65% of our shares being in the hands of a community and investors, thus making HETERY a public holding company overall. Thế thì nếu như chúng ta chú ý đó là ở trong giai đoạn 1 và 2 thì phát hành là 10 cho tới 15% cổ phiếu, giai đoạn 3 chúng ta phát hành 20% cổ phiếu và giai đoạn 4 chúng ta phát hành 30% cổ phiếu, thì tổng số lượng cổ phiếu đã phát hành ra thị trường là từ 60 cho tới 65%. Đây là một cái tỷ lệ tối ưu cho một công ty đại chúng khi mà 2/3 cổ phần của công ty là được thị trường nắm. Now, with all of these shares offered and money raised, we now have our final goal, as mentioned before, on the development strategy to be listed at the New York Stock Exchange and the London Stock Exchange. Và đương nhiên là chúng ta sẽ theo sát cái lộ trình phát triển của công ty. Sau khi mà chúng ta phát hành được IPO lần 2 thì chúng ta sẽ niêm yết tại thị trường chứng khoán New York và London. And now we come to almost my last slide. Why invest with us? Why actually take the risk, or let's say minimize risk to invest with a new company? Thế thì tôi đã bắt đầu tới cái phần cuối cùng của buổi thuyết trình của tôi ngày hôm nay rồi. Thế thì tại sao lại chọn đầu tư với chúng tôi? Tại sao lại chọn tham gia cuộc chơi này? So first off, we have a fully registered business. As you could see, we have a talented and enthusiastic team that has over 30 years of experience. We have an IT team that is, let's say, very, very passionate and working tirelessly on our new AI technology. Thì chúng ta thấy cái điểm đầu tiên đó là chúng tôi là một cái đội ngũ và một công ty có rất là nhiều các cái tài năng và nhiều kinh nghiệm cũng như là chuyên nghiệp. Thứ nhất là chúng tôi được đăng ký có giấy phép đầy đủ, và thứ hai là các cái đội ngũ cố vấn cũng như là các cái chuyên gia kinh tế là hơn 30 năm, cộng với cái đội ngũ IT rất là cập nhật và rất là tuyệt vời. We have found new ways with our AI technology to create stable and sustainable profits, not just for the community but for businesses as well, and for our business to grow substantially. Chúng tôi không ngừng ứng dụng các cái công nghệ mới để tạo ra một cái cộng đồng, tạo ra cái lợi ích một cách bền vững và duy trì lâu dài cho cộng đồng cũng như là cái doanh nghiệp của bản thân. Now you will also be able to buy company shares or stocks at a much lower price. You will follow smart community strategies and development to grow your investment and let's say your financial capital. Và nếu như các bạn tham gia đầu tư vào thời điểm này thì chúng ta có thể mua được cổ phiếu với giá rất là tốt, và chúng ta có một cái cộng đồng rất là thông minh và với cái chiến lược phát triển rất là hợp lý. We have a low entry price with only $1,000 and we promise around a 35% return on that $1,000 after roughly 6 months. Cái gói tham gia cái giá rất là phải chăng, và cái lợi nhuận thu được từ cái gói tối thiểu là cái gói 1.000 cũng đã là 35% trong 6 tháng. Now for all of this, with our AI technology, our minimum risk, we create our created strategy of high hedging. We create a stable, sustainable investment for all of you and for the community to again reach this financial freedom that most of us dream about. Và cái việc mà không ngừng cập nhật cái hệ thống tư duy nhân tạo, trí tuệ nhân tạo để xử lý các cái giao dịch cũng như là áp dụng cái mô hình giao dịch high hedging, thì chúng tôi sẽ đem đến được
cái sự tự do tài chính cũng như là cái cuộc sống mà bạn mong muốn. All right, great. Now I've been talking for a long time, and my dear friend Mr. Sky has also been translating tirelessly. I would like to give you now the chance to ask me questions, and I will try my best to answer them for the community. Vâng, và nãy giờ thì tôi đã thuyết trình rất là nhiều rồi, và cái phần nói của tôi đến đây là đã hết nội dung, và bây giờ xin đến phần